ngay những ngày sau đó, đồng chí Võ Văn Kiệt được Trung ương Cục phân công xuống đồng bằng sông Cửu Long, thực hiện thời cơ tấn công và nổi dậy, kết hợp chặt chẽ quân sự, chính trị, binh vận, tạo thế ba mũi giáp công, tự giải phóng và phối hợp chặt chẽ với chiến dịch Hồ Chí Minh đang tiến quân như vũ bão. Cùng các quân đoàn ở các hướng khác, hướng Tây Bắc Sài Gòn do Quân đoàn 3 đảm trách, từ Tây Ninh ra Củ Chi, Hóc Môn để về Sài Gòn. Án ngữ cửa ngõ Tây Bắc, địch bố trí sư 25 ở Đông Du Củ Chi